Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Hiện tại có rất nhiều kịch bản tìm đến La Vân Hy, thế nhưng cậu ấy vẫn chưa xác định được kịch bản nào, cậu ấy muốn nghỉ ngơi một chút rồi mới tiến vào đoàn phim. Hạo Y Hành đang trong giai đoạn tiếp thị, bắt đầu cho ra không ít tương tác ngầm của hai nam chính La Vân Hy và Trần Phi Vũ rồi. Gần đây La Vân Hy đi ghi hình chương trình tống nghệ tên là Ma Hy Tiên Sinh ở Hàng Châu, thời gian ghi hình cũng không dài, tiết mục này trước đó đã có. Hiện tại đến Quý lại quay, lấy góc độ của anh để quan sát các loại hình sinh hoạt của mọi người. Hiện tại tài nguyên phim ảnh của La Vân Hy rất tốt, sắp tiến vào đoàn phim, lương ngôn tả ý cộng thêm Hạo Y Hành đợi bạo, tài nguyên thương mại trên người cũng tăng cao. Phim Đam Mỹ của Trần Phi Vũ còn chưa chiếu mà cậu ấy đã ăn được tiền lãi rồi, xem số liệu mà fan couple cày cho cậu ấy đi. Vốn có đại ngôn tìm cậu ấy và La Vân Hy hợp tác nhưng La Vân Hy không muốn hai bên buộc quá chặt nên đã từ chối. Tạp chí thời trang Cosmo mỗi năm đều có số tháng 13, đây là phụ bản, năm nay La Vân Hy đã giành được trang bìa số 13 này, kế hoạch nguồn nhịp tim, do Tống Tiến, La Vân Hy. Từ Khai Sính đóng chính sẽ phát sóng trên Tencent Video và Youku vào tháng 11, phim mới của La Vân Hy và Trình Tiêu dự kiến khai máy vào cuối tháng 11. Nửa là đường mật nửa là yêu thương, do Bạch Lộc và La Vân Hy đóng chính đã kết thúc, đoàn đội của Bạch Lộc sẽ bột chặt La Vân Hy để tăng nhiệt độ. Hai người hợp tác rất vui vẻ, đoàn đội hai bên đều đồng ý buộc chặt couple để kinh doanh tăng thêm fan. Tuy nhiệt độ của nửa là đường mật nửa là yêu thương bình thường, nhưng cũng may kịch bản không rót nước cũng không có xé bức giữa fan hâm mộ diễn viên chính, hai người marketing couple cũng không phản cảm. Đã có tạp chí đang đàm phán hai người cùng chụp chung, Bạch Lộc tuy xuất thân là hot girl nhưng lối diễn rất tự nhiên, phản ứng của cô ấy và La Vân Hy trong phim thật sự rất tự nhiên, giống như một couple thật ấy. Cô chính muốn nhét Bạch Lộc vào phim của Dương Mịch và Hứa Khải, nhưng Dương Mịch không muốn hợp tác với Bạch Lộc, phim của Vu Chính. Cát xê cho diễn viên trong đó cộng lại, đại khái là chiếm khoảng 10% tổng vốn đầu tư, phim của anh ấy vẫn rất có lương tâm, nếu như không có đạo văn. Hiện giờ Bạch Lộc là nghệ sĩ nữ được Vu Chính push nhất công ty, một năm quay từ 3 đến 5 bộ phim, hầu như không có thời gian trống. Mấy ngày trước Dương Mịch bị một loạt blogger tung ảnh chưa qua chỉnh sửa, là có người cố ý chơi, Dương Mịch mấy ngày gần đây Dương Mịch PR khá nhiều. Ngày 22 đôi chân kim cương lên hot search, ngày 23 lễ phục màu đen lên hot search, nhìn qua thì thấy vóc dáng vẫn rất đẹp nhưng mặt, nhất là cằm có vấn đề không nhỏ, nhiều người nhìn qua nói không giống Dương Mịch cho lắm. Chắc nhiều người đều nhớ mặt Dương Mịch lúc mới debut không phải V-Line, nhưng sau đó một khoảng thời gian cô ấy nói mình nhổ răng khôn nên mặt nhỏ lại trở thành V-Line, bây giờ khi đã có tuổi tác cơ mặt trở nên như vậy. Trở thành một tai nạn tại hiện trường, Dương Mịch và Diêu Thần đang cùng tiếp xúc một kịch bản song nữ chính tư bản phía sau của hai người đang hợp tác, vì thế hai người hiện tại sẽ sao tác tình bạn, có điều, vấn đề phiên vị rất khó giải quyết. Có một game khá nổi tiếng trong nước muốn mời Ngụy Đại Huân làm người đại diện phát ngôn nhưng điều kiện là hợp tác cùng Dương Mịch, tuy nhiên, đoàn đội của Dương Mịch đã từ chối nên chuyện hợp tác của game này và Ngụy Đại Huân cũng tan thành mây khói. Gần đây, ảnh chưa qua chỉnh sửa của Dương Mịch trong sự kiện được chia sẻ khắp nơi, nhưng có ảnh Photoshop thì chắc chắn phải có ảnh chưa qua chỉnh sửa, kết quả lại bị mọi người nói cô ấy đã bắt đầu lão hóa, thực ra trạng thái của cô ấy so với tuổi như vậy là ổn lắm rồi. Ở ngoài cô ấy vẫn đẹp hơn trong ảnh một chút. Dương Mịch rất ghét bạn gái hiện tại của chồng cũ, cô ấy không muốn con gái ở cùng với bạn gái của chồng cũ. Tuy nhiên chồng cũ của cô ấy không care. Dương Mịch và Triệu Vi coi như đã công khai liên minh, hai người đã ký kết hợp đồng mảng điện ảnh và truyền hình. Thủ đoạn của Triệu Vi rất đáng gờm, hiện tại các nữ nghệ sĩ khác không dám động vào Dương Mịch. Dương Mịch và Triệu Lộ Tư không phải là cùng một kiểu nghệ sĩ. Cho dù trong tương lai Triệu Lộ Tư có hot lên thì cũng không có khả năng làm đối thủ của Dương Mịch, hơn nữa mấy người bị Triệu Lộ Tư gọi nhiệt đều là đối thủ của Dương Mịch. Chuyện này đối với Dương Mịch mà nói vừa hay chính là vui vẻ mà nghe chuyện. Mấy ngày nay, Triệu Lộ Tư giống như là chọc vào tổ ong vò vẽ của Lưu Lượng, mấy nhà Triệu Lệ Dĩnh, Địch Lệ Nhiệt Ba, Tống Tiến cùng chèn ép cô ấy, duy nhất chỉ có Dương Mịch là ở một bên xem náo nhiệt, ngoài trừ xem chuyện cười thì đoàn đội Dương Mịch còn thuận tay giúp kẻ địch của kẻ địch một chút, giúp Triệu Lộ Tư không nhanh bị đánh gục. Dương Mịch mảng thương mại đã không tốt như trước kia, đàm phán không thành vài tài nguyên rồi. Đoàn đội cô ấy mua rất nhiều số liệu, người trong giới đều biết đoàn đội muốn dùng cách này duy trì danh hiệu nữ vương mang hàng cho cô ấy. Sau này Dương Mịch sẽ ít tham gia show giải trí hơn. Trần Vĩ Đình đi lại rất gần với Gia Hành, Dương Mịch giới thiệu tài nguyên phim ảnh cho anh sẽ đáp lại bằng tài nguyên tống nghệ. Nghệ sĩ Hồng Kông có tài nguyên tống nghệ rất khá, gần đây quan hệ của Tống Tiến và Dương Mịch khá tốt, có khả năng hai người sẽ hợp tác với nhau.